Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 89, ngay khi Vương Lâm lấy được hồn phiên mà lão tổ Độn Thiên đem tặng, anh ấy đã ngay lập tức đi tới cự ma tộc. Lúc này, thân hình lơ lửng giữa không trung, thanh âm Vương Lâm vang vọng khắp đất trời quát: "Cự ma tộc lão tổ, mau lăn ra đây cho ta!" Lời Vương Lâm vừa dứt, ngay tức khắc, chỉ trong giây lát, hàng trăm tộc nhân cự ma tộc có tu vi cao cường đã liền có mặt đứng vây quanh Vương Lâm. Vào lúc đó, một lão giả cất lời hỏi: "Đạo hữu, người tìm lão tổ của ta có chuyện gì?" Ta, Tàng Ngưu, tới đây để lấy mạng hắn." "Ngông cuồng, tất cả tộc nhân của tộc cự ma lấy mạng kẻ này cho ta." Theo lệnh của lão, mấy trăm tộc nhân thân thể bành trướng lập tức lao lên. Trong tay bọn họ, một cây cự phủ đồng thời xuất hiện. Ngay lập tức, bọn họ liền lao tới bổ xuống đầu Vương Lâm. Đối diện với nó, Vương Lâm không động, anh ấy chỉ lạnh lùng quát: "Nói ra chỗ lão tổ, các ngươi bế quan, nếu không, tất cả bỏ mạng." Lời vừa dứt, một hư ảnh khổng lồ từ dưới mặt đất cũng liền xuất hiện. Ngay sau đó, bức tranh sinh tử luân hồi hóa lớn rồi liền mở ra. Bùm một tiếng, khi đám người kia đánh vào Vương Lâm thì liền bị kinh khí hất bay ngược về sau, chấn động ầm ầm bạo phát khắp nơi này. Ở dưới mặt đất, Sắt Hổ vừa kịp tới, hắn nhìn Vương Lâm hô lớn quát: "Tàng Ngưu dừng tay, nếu ngươi là bằng hữu của ta thì hãy rời khỏi đây đi. Đến bây giờ, tộc cự ma vẫn chưa có một người nào bỏ mạng, cũng là vì ngươi mà thôi. Nói nơi ở của lão tổ tộc cự ma cho ta biết, ta sẽ rời đi." Nghe vậy, ba tên trưởng lão bước ra, cây cự chùy trong tay liền xuất hiện, uy áp ngập trời hướng thẳng về phía Vương Lâm quát: "Lão phu Thiên Mục, đại trưởng lão cự ma tộc muốn khiêu chiến với ngươi. Ngươi không xứng." Nghe lời này, lão kia tức giận, nháy mắt, lão đã liền lấy ra cây cự phủ rồi phóng ra công kích đánh thẳng về phía Vương Lâm. Vương Lâm liếc mắt nhìn lão già, tay phải nắm lại thành quyền đánh một kích. Bùm một tiếng, lão già lui lại phía sau mấy trượng. Thấy thế, Sắt Hổ vội vã đáp: "Huynh đệ, vị trí lão tổ bế quan không một ai biết được. Huynh đệ, sau khi có được kiếm tiên, người hãy rời khỏi đây đi." Nghe được lời này, Vương Lâm nhìn Sắt Hổ chằm chằm rồi chậm rãi gật đầu. Thấy thế, Sắt Hổ mới nhìn ba tên trưởng lão kia nói: "Ba vị đại trưởng lão hãy mở thông thiên trận pháp, ta sẽ lấy thân phận thiếu tông chủ của tộc cự ma để chủ trì." Ba lão già mặc trường bào hùng tía liếc nhìn nhau rồi gật đầu, lấy ra ba cây cự phủ, bọn họ liên trụm lại giữa không trung quát: "Cự ma thông thiên đại trận, mở!" Lời vừa dứt, cây cự phủ trong tay tất cả được ném lên trời, sau đó hai tay bọn họ bắt quyết rồi đánh ra một đạo linh quang. Nhất thời, mặt đất nơi tộc cự ma ầm ầm chấn động, 12 cột sáng màu đen chọc trời từ tứ phía xông lên, xuyên qua 9 tầng trời liền bao phủ nơi đây lại. Sau đó, một luồng áp lực khủng khiếp liền ập xuống người Vương Lâm. Tới đây, Sắt Hổ mới do dự nhìn Vương Lâm nói: "Tàng Ngưu, là ta có lỗi với ngươi, nhưng lão tổ chính là niềm hy vọng của tộc cự ma chúng ta." Lời vừa dứt, Sắt Hổ liền chỉ tay về phía Vương Lâm. Nhất thời, từ trên trời cao, 12 luồng sáng màu đen từ bốn phương tám hướng liền đánh về phía Vương Lâm với tốc độ rất nhanh. Đoán chắc được ý đồ, Vương Lâm chỉ lạnh lùng nói: "Sắt Hổ, ở tiên giới, ngươi nợ ta. 2 năm trước ta nợ ngươi, từ nay về sau, chúng ta không ai nợ ai." Lời vừa dứt, Vương Lâm lạnh lùng quát: "Phá cho ta!" Tiếng hét vừa vang lên, hư ảnh khổng lồ liền đưa tay đánh về phía trước. Nháy mắt sau, từng tiếng ầm ầm bạo phát, toàn bộ 12 đoàn ánh sáng lần lượt bị phá tan, đến cuối cùng chỉ còn lại một đạo ánh sáng. Vương Lâm quát: "Một đạo cuối cùng, Sắt Hổ, ngươi nhìn cho kỹ." Gầm lên một tiếng, người khổng lồ liên tục một quyền toàn lực đập tan đạo ánh sáng đang lao tới. Nhất thời, chấn động cũng ầm ầm bạo phát tỏa ra xung quanh nơi này. Tới đây, Vương Lâm gằn giọng quát: "Sắt Hổ, bây giờ ngươi và ta chẳng còn gì nợ nhau nữa. Tộc cự ma, phong!" Dứt lời, vô số làn khí xám bay ra rồi chui vào trong cơ thể của tất cả tộc nhân cự ma tộc, phong ấn tu vi của bọn họ. Tới đây, Vương Lâm quát: "Từ hôm nay, tộc cự ma không có tu sĩ Nguyên Anh, đây là sự trừng phạt đối với các ngươi." Làm xong, Vương Lâm tiếp tục đứng giữa không trung quát lớn: "Cự ma lão tổ, lăn ra đây!" Lời anh ấy vừa dứt, sóng xung kích cứ thế ầm ầm tỏa ra tứ phía. Ở một cái động phủ sâu dưới lòng đất, lão tổ cự ma nghe được thanh âm kia thì lẩm bẩm nói: "Sau khi lão phu hoàn toàn dung hợp, ta sẽ lấy mạng ngươi." Nói xong, hắn định tiếp tục thổ nạp thì đột nhiên, Hứa Lập Quốc bay ra nói: "Chủ nhân, ta đã cảm nhận được tên kia, thả ta ra ngoài, ta sẽ liều mạng với hắn." "Người muốn lấy mạng hắn, vậy thì chờ lão phu đoạt xá xong cũng không muộn." "Cảm ơn chủ nhân đã quan tâm tới ta, ta nhất định trung thành với chủ nhân, một đao cuối cùng hãy để ta kết liễu hắn." "Năm đó, tên Vương Lâm làm gì mà khiến người oán hận hắn như vậy? Hắn bắt ta làm tất cả mọi việc không công, chẳng cho ta chút lợi lộc nào. Chủ nhân, sau chuyện này, người thưởng cho ta vài tượng tu được không? Chờ sau khi lấy mạng Vương Lâm, ta sẽ xuất Vượng Loan chi hồn cho ngươi và nàng gặp nhau." Dứt lời, lão phất tay, Hứa Lập Quốc liền biến mất. Còn lão tổ cự ma tộc, lão lại tiếp tục thổ nạp. Thế nhưng bất chợt, khi Vương Lâm đang quan sát thì phát hiện điểm lạ, giật mình nói: "Hứa Lập Quốc." Dứt lời, Vương Lâm liền hướng về phía mình vừa cảm nhận được mà phóng tới. Đến nơi, hư ảnh bản tôn cũng liền xuất hiện. Ngay sau đó, cả hai cũng liền tiến hành dung hợp lại. Vương Lâm thân hình đỏ trắng hiện ra, nháy mắt, tay phải Vương Lâm liền đập xuống mặt đất. Bùng một tiếng nổ kinh thiên động địa lan ra xung quanh, sau đó Vương Lâm lớn tiếng quát: "Cự ma lão tổ, lăn ra đây!" Lời vừa dứt, từ dưới mặt đất,
cái tên cự ma lão tổ cũng liền phóng người ra rồi nhìn Vương Lâm quát lớn nói: Tàng Ngưu, ngươi thật không biết tự lượng sức, nếu ngươi đã tự tìm đường xuống âm phủ thì lão phu sẽ thành toàn cho ngươi. Dứt lời, lão ta liền phóng về phía Vương Lâm, khoảnh khắc va chạm, tay phải Vương Lâm cũng đánh ra một quyền va chạm với cự ma lão tổ. Bùng một tiếng, hai người liền tách ra, thế nhưng ngay lập tức cả hai lại tiếp tục lao vào nhau mà chiến tiếp. Giữa không trung, cả hai va chạm rất quyết liệt. Giờ khắc đó, Vương Lâm cùng lão tổ cự ma chiến với nhau không chút nương tay, từng quyền không ngừng đối kháng. Cuối cùng, lão tổ cự ma bị chấn bay, lão cũng không tin Vương Lâm có cường độ thân thể mạnh mẽ tới vậy. Đến lúc này, lão tức giận quát: Hôm nay, người bức lão phu phải dùng tới tiên lực, vậy thì bỏ mạng đi. Dứt lời, một đòn toàn lực của một gã anh bính kỳ cũng liền xuất ra, rồi đánh thẳng về phía Vương Lâm không chút chậm trễ. Đối diện với cự phủ đang đập tới, sau lưng Vương Lâm, hư ảnh khổng lồ mang trên tay một thanh cự phủ cũng liền hiện ra. Ngay lập tức, hai thanh cự phủ lao vào nhau, khoảnh khắc va chạm, chỉ thấy bùm một tiếng, kinh khí ầm ầm khuếch tán. Sau một đòn này, lão tổ cự ma tộc liền bị hất văng, trên miệng thổ huyết. Tới đây, lão ta liền lấy ra tinh kiếm. Ở bên trong đó, Hứa Lập Quốc cười khoái chí nói: Vương Lâm, Hứa gia của ngươi tới đây. Lời vừa dứt, tinh kiếm liền phóng về phía trước. Thế nhưng khi gần tới người Vương Lâm thì anh ấy đột nhiên vung tay lên kết ấn. Nháy mắt sau, kiếm tiên đột nhiên chuyển hướng. Nháy mắt, nó liền lao tới người lão tổ cự ma tộc, khiến lão không kịp né tránh, một cánh tay nháy mắt đã liền rơi xuống. Tới đây, lão gầm lên quát: Hứa Lập Quốc, lão phu nhất định phải đem ngươi luyện hồn, trừ phách, ta sẽ không tha cho ngươi. Thằng cháu kia, ngươi làm sao so sánh được với Hứa gia của ngươi? Chủ nhân, ngài thấy thế nào? Lần này ta lại lập công phải không? Lập công? Chờ sau khi lấy mạng được kẻ này, ta sẽ đưa tới 9 trường ngoại vực cho ngươi hấp thu du hồn để gia tăng hồn lực. Dứt lời, thân hình Vương Lâm giống như một tia chớp, cầm theo tinh kiếm, anh ấy liền chém về phía trước không cho tên kia bỏ chạy. Đáng tiếc, tên kia vẫn né được, bất chợt đến một vách núi, hắn đột nhiên dừng lại rồi vỗ túi trữ vật, lấy ra một cây trường côn. Sau đó lão ta quát: Vương Lâm, hôm nay nơi đây sẽ là chỗ chôn thây của ngươi. Nhất thời, trong phạm vi ngàn trượng một biển lửa màu đen hiện ra, nháy mắt nó đã từ từ tụ lại, rồi hóa thành một con cự thú khổng lồ lao về phía Vương Lâm. Đối diện với nó, Vương Lâm vung tinh kiếm chém về phía trước, thế nhưng dù bị đánh vào, vết thương kia cũng lập tức liền lại. Tới đây, Vương Lâm lạnh lùng quát: Tôn hồn phiên, ra đây! Lời anh ấy vừa dứt, thì từ trên trời cao, một cây hồn phiên liền xuất hiện. Ngay sau đó, từ bên trong hồn phiên, một con quỷ có vẻ mặt nhanh ác cũng liền bay ra, theo sau là hàng ngàn thôn hồn lập tức lao về phía con hung thú kia. Khoảnh khắc va chạm, bù một tiếng, con hung thú kia liền bị phá tan rồi bị thôn hồn hút lấy. Đồng thời, từng sợi dây cũng liền bay ra trói lão tổ cự ma tộc lại, bao vây xung quanh người hắn là hàng ngàn du hồn. Đến đây, cự ma lão tổ tức giận quát: Đệ tử đời thứ 67 của cự ma tộc thay mặt tộc nhân lấy di vật của tổ tiên để hóa giải hạo kiếp của tộc. Lời vừa nói ra, từ trên đỉnh núi phía xa có một luồng ánh sáng vọt thẳng trời cao. Từ từ, một cây cự phủ khổng lồ cũng dần bay lên. Cầm lấy cự phủ, toàn thân cự ma lão tổ lấy sáng, sợi dây trói buộc kia cũng bị nổ tung. Tới đây, cự ma lão tổ quát lớn nói: Hôm nay, dù lão phu dù có tan ác nguyên thần cũng phải kéo ngươi xuống nước. Lời lão vừa dứt, một luồng sức mạnh kinh khủng khiếp ngưng tụ. Đối diện với lão, Vương Lâm vẫn lạnh lùng, bàn tay đột nhiên giơ lên, sau đó ánh vàng tràn ngập, tinh kiếm xuất hiện trên tay. Còn phía xa, lão tổ cự ma cũng hét lớn quát: Bỏ mạng đi! Lời lão ta vừa dứt, cây cự truy khổng lồ từ trên trời cao cũng liền đập xuống. Tới đây, khi cự truy đến đỉnh đầu, Vương Lâm quát: Hồn phiên, tới đây! Dứt lời, trên trời cao, thôn hồn phiên xuất hiện. Từ trong đó, vô số đạo ánh sáng quỷ dị phát ra, ngay lập tức nó liền chặn lại một đòn toàn lực của cự ma lão tổ. Bình một tiếng, kinh khí ầm ầm khuếch tán, đến khi mọi thứ qua đi, chỉ thấy lão ta vọt ra ngoài, trên miệng thổ huyết. Và liệu rằng lão ta có bị Vương Lâm lấy mạng hay không? Theo dõi tập 91 trên kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.